My name is Nancy Boy. Today is October 29, 2012. I am going to interview Mr. Võ Khắc Minh at Huntington Beach, California. This is a part of 500 Oral History Project of the Vietnamese American Heritage Foundations. Thưa ông có thể cho biết tên và ông sinh năm nào ở đâu ạ? Dạ, tôi sinh năm 1942 ở Trà Vinh, tức là xã Mỹ Long, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh. Ông cho biết tên tên nguyên tên của ông. Dạ, tên tôi là Võ Khắc Minh. Dạ vâng. Thưa ông thì ở Trà Vinh như vậy là ông sinh ra rồi lớn lên đó hay sao? Dạ, sinh ra lớn lên đó. Khi mà ông bắt đầu ông lớn lên thì ông thấy gia đình chung quanh sao, ông có đi học ở trường làng không? Ông sau khi đến học là thời kỳ lúc khoảng còn ấu thơ, là còn nhỏ thôi, là học lên tới là lớp Sorry, there's a problem. Can we start over real quick? Ông làm lại hết hả? Okay, start back in the beginning. Okay. Okay. Bây giờ chị Giang gọi hỏi lại thì anh nói tên trước rồi ngày sinh ở quê quán nha. Dạ. Nói lại. Okay, 1, 2, 3. Thưa ông có thể cho biết tên, ngày sinh và quê quán? Võ Khắc Minh sinh năm 1942 ở Mỹ Long, quận Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh. Thưa ông, Võ Khắc Minh là tên dòng họ Võ Khắc có cái gì đặc biệt không? Nó cũng bình thường, tại vì mình sống ở thôn quê, tức là thì chỉ đến khi tôi nhỏ nhất của trong gia đình thì chỉ ông anh thì lớn lên cũng đi lính, cũng bình thường vậy thôi, tức là ông làm được trưởng đồn ở địa phương. Ba má của ông thì sẽ làm nghề nông hay nghề nông là cha mất sớm, mất lúc tôi còn nhỏ, và lúc khoảng 6-7 tuổi gì nhớ mà chứ kìa cũng không có nhớ nhiều lắm, mà coi như ông thân là ông già đó là không có hình ảnh gì. Thời kỳ lúc đó là sinh ở quê mà ở vùng chiến tranh đó là không có đầy đủ phương tiện giống như nữa. Rồi thân mẫu của ông làm nghề gì để nuôi các cháu? Khi mà cha mất thì tôi lớn lên được biết thì mẹ ở vậy cho tới suốt luôn, tới cuộc đời cho tới ngày mất luôn đó, là bà cũng sống về nghề buôn bán này khi nọ vậy thôi. Vậy là ông là người con thứ mấy trong gia đình? Coi như là thứ 6 là út, coi như nhỏ nhất, tại vì ông già bà già không có học có tái giá, thành ra kể như nhỏ nhất là có người địa phương có người kêu út, có người kêu thứ 6, tùy theo mỗi người họ sử dụng họ kêu vậy đó. Khi ông nhớ lại cái lúc mà tuổi thơ của ông đó thì ông chơi với bè bạn hay là có những cái trò chơi gì đặc biệt hồi nhỏ? Không, ở quê đó thì cũng như đá bóng, đá banh rồi này, cái chơi cái kiểu mà dùng quê ảo lánh thì nó cũng không có cái đủ phương tiện. Thì đến khi lớn lên á là chiến tranh bắt đầu và bộc phát á, là khoảng năm 69 thì tôi mới bỏ xứ tôi ra vùng ở miền Đông, ở vùng Long Khánh, Bà Rịa, Bình Tuy, là tôi sống cho đến khi mà cái năm bước vào đầu năm 67 á, thì chiến tranh ác liệt tôi mới trở về quê, thì khi lúc đó mới gia nhập vào quân đội. Thưa ông, mà nhớ lại cái tuổi thơ mà ở xứ Trà Vinh như vậy đó thì như là tuổi trẻ, những người bạn bè rồi chơi những cái gì như là đá bóng rồi đi tắm sông cái gì đấy. Thì ở quê thì nó cũng có mấy cái đó là sự thông thường, coi như là đều người nào mà ở vùng thôn quê thì đều cũng nhảy tắm sông, kêu đánh trẫm đánh đồ vậy đó, rồi đá banh, chỉ những cái thú vui đánh bóng chuyền, rồi cái đó là sự bình thường của ở quê thôi, chứ còn ngoài ra không có gì mà hồi đó ông nhớ lại là cái điều gì cho ông thích thú nhất? Điều thích nhất ở cái tuổi nhỏ, nó thích làm gì nhất, thích chơi gì nhất này? Thì hồi đó có cái năng khiếu tôi thích là thích đánh bóng chuyền. Có thành vô đội gì không hay là chơi thì gì? Ở đó cũng đã đội ở vô đội cũng ở ấp vậy đó, tức là ở xóm, tức là thành lập ra đội để đi đánh ở chỗ này chỗ kia.
Thưa ông Rình, một người mẹ mà tới 6 người con quá chồng như vậy thì bác làm cái gì để nuôi con cũng như là giáo dục con cái, thì bác có nhớ cái kỷ niệm gì với người má mình lúc trẻ không? Theo tôi biết thì cái lúc thời ông già còn sinh tiền đó là mấy anh mấy chị tôi với bà là cha mẹ tôi thì làm nhà nông làm ruộng. Đến khi mà là cha mất thì người mẹ mới buồn, đó là mới dẫn tôi về quê ngoại, tức là trở về quê ngoại sống, là coi như là ruộng vườn ruộng đất rồi đó là giao bỏ cho người anh quản xuyến này khi nọ làm thất bại. Sau này đó thì bà tôi biết là khi tôi lớn lên thì bà đi buôn bán mua bán rồi này kia mà để mà sinh sống trong gia đình. Còn mấy anh mấy chị thì có gia đình ở tư riêng hết, còn chỉ tôi hai mẹ con thì bà đi mua bán thì để sống. Còn tôi thì đến khi tôi lớn lên thì tôi đi ra ngoài vùng ngoài làm cho lon tơ sông của Pháp, làm đồng điền rồi đi chạy máy cài á cho đồng điền của ở vùng Long Khánh, Bà Rịa. Thưa bác gái còn sống mà? Dạ thì bà mất nay cũng 3-4 năm rồi. Bà mất hưởng thọ năm nay 97 tuổi, lúc bà mất năm nay bà còn đúng 100. Thưa bác gái, thì mỗi khi bác nhớ đến người mẹ của mình thì cái gì, hình ảnh nào trong đầu của bác làm cho bác nhớ nhất người má của mình? Thì làm như bây giờ nó tóm lại là sự thật tôi cũng ít có tên gì đoan, nhưng mà sao rõ tôi lúc nào nằm hạ ngủ mà ấy là cứ làm giống như người mẹ còn sống, là tức là giao dịch hàng ngày với tôi hiện giờ này nó là vậy. Nhưng mà tôi biết là bà mẹ tôi thì bà làm phước nhiều lắm, tức là khi tôi lớn lên thì tôi thấy bà là đi trị nít á, trị bệnh theo kiểu mà về Nam y của mình đó, là thuốc nam thuốc nào này kia nọ, bà trị rất là giỏi. Thuốc thì bác lấy ở đâu ra, bác bôi trong rừng? Bà đi bứt đi ấy đồ này đồ kia, bà trị cắt giác rồi thông mấy rồi trong nít này kia nọ, bà làm nhiều chuyện lắm. Mà nó đúng ra theo tôi nghĩ là Tây thì nó không có chấp nhận, tại vì cái lối trị của bà. Nhưng mà trong cái thời đó ở trong làng của bác có bác sĩ hay có gì không? Nó bảo là ở đó thì cũng có cái y tá rồi cái thầy chích chút đỉnh, chứ còn đi bác sĩ phải lên tới tỉnh xa lắm, tức là mới có, chứ còn ở quận cũng chưa có, không có nữa thời điểm đó. Nhưng mà theo tôi biết là bà trị nít rất là nhiều, tức là những nít là coi như thập tử nhất sanh, là coi như là bác sĩ chạy ấy đó và ấy hết mà bà trị hết đó. Là bác gái mà mua thuốc ở đâu hay là đi? Không, bà trị tức là coi như tự chế bà không biết bà có học đâu thì tôi cũng không hiểu, tức là không biết là tại vì còn cái chính sách là cái chính thức của bà là bà học có trường nữ công nữ hạnh, là tức là về nấu nướng theo thùa giá mà thì bà có học ở trường. Lúc mà gặp con già rồi sau này bà kể lại đó. Thưa bác, như vậy là bác gái buôn bán cái gì hả bác? Coi như là ở dưới quê thì bà buôn bán là coi như là đủ thứ, thí dụ địa phương này có cái gì thì mua rồi đem đi lên tỉnh lên chỗ này kia bán, chẳng hạn dưa là bắp khoai hay cái gì mà của địa phương mà có sản xuất ra đó thì bà mua đi để bán lại. Tức là vậy bác đi bằng ghe, chuyên chở bằng ghe bằng gì? Dạ bằng ghe. Bây giờ chất một cái xuồng đầy rồi đi ra chợ bán. Cái xuất phát là cái lúc mà bà có cái nổi tiếng đó là bà phục vụ cho đạo, tức là bà hồi xưa đó là bà hiến thân cho đạo, là bà nuôi cái lính quân đội của Cao Đài á. Dạ. Thì bà làm chức sắc trong đó, là bà đi buôn bán mua heo mua gà mua vịt này kia nọ, là bà cũng bị đánh trận, cũng bị phục kích, cũng chết được mấy lần á. Thì thực lại đó là đến khi sau này bà lớn tuổi rồi bà tu tại gia, cho nên là không có còn ở chùa nữa. Tính ra như vậy là gia đình bác theo đạo Cao Đài. Sự thật ra thì bà già tôi là cái gốc bên đạo Cao Đài, mấy anh mấy chị như tôi lớn lên thì sinh ra lưu lạc đi xứ này xứ kia, coi như là không có. Nhưng mà cái khuynh hướng cũng ảnh hưởng là về cái lúc mà tôi đi vượt biên cũng vì lý do là đàn áp tôn giáo Cao Đài, cho nên tôi bị tôi giải ngũ rồi. Đó thì đâu có còn lý do gì mà mình đâu phải là, cũng không phải sĩ quan, mình chỉ lính thường thôi, bị thương trận, bị thương ra loại rồi.
nhưng mà có một cái là thấy nó bắt bớ này cái kia nọ là gì mình nghĩ rằng mình sau này không biết đến ngày nào đó là mình sẽ ảnh hưởng bị giống như người ta, thì có điều kiện, có nhà, có ghe, có cộ rồi bàn bạc với vợ con mà nó chấp nhận đi thì lần này quyết định đi, bởi đi khổ lắm, đi nghèo, đi không có đủ phương tiện là dầu mỡ là đi, chứ không có phải như người ta có vàng gì phải gì hết. Thưa ông thì ông nói là gia đình có cái gốc đạo Cao Đài mà qua bác gái là sinh hoạt ở trong các chức sắc ở trong Cao Đài. Vậy hồi lớn nó lên bác có được đọc học kinh kệ gì thế này? Có hồi nhỏ tôi cũng thuộc kinh nhiều đó chứ hồi nhỏ, nhưng mà có cái sau này về cái cuộc sống rồi về chiến tranh lưu lạc đó là khi nọ rồi mình bỏ ngày qua ngày, tức là dần dần là đến khi ngày lập gia đình rồi cũng không có còn quan tâm tới cái vấn đề đó, là tại vì sống đến coi như là tôi tới năm 75 á tôi mới về quê trở lại, là chứ còn đó là đi lính cũng không có ở quê nữa, ở xứ nữa, cũng đưa xứ khác rồi đó, rồi cho tới cái ngày mà sau năm 75 tôi mới được trở về quê lại mà. Thưa ông đi sang đến bên này thì xin lỗi là con cái của ông bây giờ còn theo đạo Cao Đài không, có ai? Không, tại vì sang đây là đạo Công giáo có, đạo Tin Lành có, tức là tại vì đạo Cao Đài là cái lúc đằng này tôi đi qua ở bên nhà thờ Bảo Lãnh, ở nhà thờ của ở bên New York á, rồi thì Bảo Lãnh đi qua đi học đi theo giáo lý mình bên Tin Lành, rồi là hội Lutheran Bảo Lãnh. Thì mình sự thật ra qua đây tự do, mình cũng không có ràng buộc con cái là bắt buộc phải theo hình thức, nhưng mà có cái nguyện vọng với lòng đó, và đạo thờ ông bà, tức là thờ cha kính mẹ, là tôn trọng nhà thờ. Từ nhà gia đình nhà tôi cũng vẫn có bàn thờ đốt nhang hàng đêm hàng ngày vậy thôi. Còn những khi mà lớn tuổi rồi đó thì bà về tại gia mà tới lúc mà sau năm 75 á bà về bà mới rút cái hình tượng xuống thờ, tại vì có cái lúc mà nó mặc cảm giữa cái quyền cộng sản với tôn giáo nó có cái mà bà, nhưng mà bà đã về tu tại gia trước thời kỳ đó rồi. Tại vì bà không có lớn tuổi rồi, bà không có còn hiến thân cho chùa nữa mà. Và thưa ông, nãy ông có nhắc đến cái vấn đề là tôn giáo bị bắt bớ chức sắc của Cao Đài Việt Nam nó bị bắt nữa, thì trong bà con anh em hay là trong khu của bác có ai bị bắt mà bác thấy không? Thấy chứ, tôi là thấy coi như bên nội tôi là bị bắt được cả 100 người rồi. Rồi ở bên nội tại vì tôi về quê ngoại, cách khác quận, khác xã cái gì đó nó. Nhưng mà tôi cũng ngừa xa, rồi là không biết một ngày nào đó có thể mình cũng sẽ ảnh hưởng. Mà khi họ bắt thì cầm tù nó có giết chóc gì ai không? Ông cái giết thì không có giết, mà theo quánh gãy răng gãy quánh sức mặt thằng này mà đi quánh dân. Rồi tôi có thằng em nó trốn coi như nó không có ra trình diện, tôi phải đi chợ nó đi giấu đi đang lúc ban đêm lên chợ nó thằng em bà con cô cậu á. Thì sự thật ra cái đó có thể là cả thế giới đều biết là cái thập niên vào khoảng năm 1982 đó là nó bắt giả lên Cần Thơ rồi nhiều lắm, tức là của ở riêng một cái xã đó là bắt trên cả 100 người, là bắt cặp vậy. Của Trà Vinh hả? Nó về riêng cái xã Long Hưng, quận Châu Thành của tỉnh Trà Vinh. Nhưng mà cái xã đó là cũng giống như là Châu Di Nguyên, cái vùng đó là đạo không à, giống như mà cái vùng mà đạo Công giáo vậy đó, tức là hồi mà lúc chiến tranh ác thì nó không vô đó nó hoạt động được. Mà có làm gì không mà nó vô bắt chỉ vì đi đạo? Không thì nó giống là cái tội nó chụp mũ là chẳng hạn như là ở trên Tây Ninh nó lấy có súng có ống rồi kia nọ, thì dưới này nó bắt người chặn vậy thôi, chứ sự thật ra là này không có biểu tình, không có vậy mình mới thấy vô cớ như vậy. Bây giờ bắt thì có những người tù bây giờ đã ra hết rồi chứ? Chắc ra hết rồi, tức là một thời kỳ đó là sau tới tôi đi 10 năm sau tôi về thì cái đó nó thả ra hết chứ. Vì ta đâu có tội tình gì mà coi như chồng nó ngừa, tức là ngừa trước hơn là nó để cho bạo động lên. Thì khi mà sang qua phái đoàn Mỹ nó phỏng vấn tôi đó, thì hỏi gì lý do rời Việt Nam thì tôi cũng đâu biết lý do gì, mình là lính biết bao nhiêu lính chứ đâu phải mình đã giải ngũ ra rồi đó, thì tôi đâu có gì lý do chính trị mà tức nó đàn áp, nó chưa có đàn áp, nhưng mà vì tôi thấy cái nguồn gốc gì cái tôn giáo Cao Đài mà bị bắt như vậy, mà mẹ tôi là người ngày xưa có chức sắc của Cao Đài.
Mà đi lúc đi có bác gái không? Có bác không, mà già tôi đi giấu, tôi không có cho đi là tại vì cái lúc mà lớn tuổi rồi đi là nó đúng ra thì nó có tội trời đất cũng phải chịu thôi, chứ dược viên này có cha mẹ ruột cũng có thể mà cái nào mình không có thuận tiện cũng phải giấu nữa. Rồi cuối cùng sau thì ông là sponsor bác gái của không có ông so, tại vì bà cũng lớn tuổi rồi, với ngay cái lúc tôi qua đây bà quanh quẩn trong chu kỳ con cái đông này kia nọ, mình cũng không có đủ điều kiện, tức là lo ở tại đây địa phương đây nhà cửa ở còn không yên nữa, tức là nay bị đuổi mai bị đuổi, đâu có nghĩ tới cái chuyện mà ngày qua ngày, đến khi mà sau này nó dễ dàng thì bà già đã lớn tuổi gần an phận rồi. Tức là má của ông là mất ở bên Việt Nam. Mất ở Việt Nam. Thành ra lần này thì lúc có phương tiện nó đúng ra cũng cung cấp gửi quà cáp gửi về để chu toàn cho cuộc sống của bà nội với ngoại hai bên cho nó ấy vậy thôi, chứ không có lần này không có ý định bôn so nữa. Thưa ông thì sau đó ông lớn lên rồi ông bao giờ ông đi quân đội vào cái năm nào? Tôi đi tôi đó đi đầu tiên là tôi đi xây dựng nông thôn học khóa 10, 6, 7 và cái lúc đánh năm Mậu Thân thì tôi mới trở về thì Thưa ông, xây dựng nông thôn là cái gì ạ? lính mà nó bận nó đi, cái tên của nó là xây dựng nông thôn, đó là lính bận bộ đồ đen đó, tức là lính không có xu lính Mỹ á. Thì với cái tên xây dựng nông thôn tức là lính đó là lính địa phương mà ở trong cái vùng đất xa, tức là cái chính sách chương trình mà ấp chiến lược rồi đến khi chương trình mà Bình Định coi như nông thôn mà bị vùng nào giải phóng rồi đó thì tức là mình tái chiếm trở lại rồi mới đưa lại cái đoàn này ra đi Bình Định đó. Tôi đi về được hơn năm đó thì thấy lính thì không có số quân mà chết đó, thì lính đó thì nó chết thì chỉ lãnh tiền tử thôi chứ không nuôi vợ nuôi con gì hết á. Đó thì với cái nữa là đi thì thấy mình là lính trắng súng ống, mình dùng chiến tranh nó thành ra đi vậy thôi, tôi mới bắt đầu về sinh ra đăng trở qua đi quân đội. Thì tôi đi vào cái năm 69 vô quân đội cho tới năm 72 tôi bị thương giải ngũ. Thì cũng trong vòng khoảng 4 năm gì đó là. Thưa ông nói là ông vô quân đội ông vào ngành nào và ông đi những đâu? Đi vô ngành là địa phương quân. Cái binh chủng á, tức là nó gọi là địa phương quân, nghĩa quân rồi mới địa phương quân. Quân là tức là trong cái vùng tỉnh. Trong tỉnh thôi, nó đi lính đó thì nó nội phạm vi của trong tỉnh. Còn chủ lực thì nó mới là đi khác tỉnh. Ông có thể nói cho biết cái trận đánh mà ông bị thương nó như thế nào, ông bị thương ra sao? Tôi bị đó, đây là bị đặt lựu đạn bị mìn đó. Đi hành quân mà bị dùng cái nước mình nó mới đi xuồng chống xuồng đi trong cái bộ chỉ huy tôi đó thì mang máy truyền tin thì đi vượt qua cát mình nó bị thương ở đây hôm nay cái giò thì bị đứt động mạch, coi như liệt cái giò này cũng gần 3 năm. Cái giò liệt rồi sau này nó phục hồi lại. Bây giờ nó phục hồi lại hoàn toàn chưa? Không, thì nó phục hồi lại đi đứng được rồi, nhưng cái giò nó vẫn yếu, coi như nó cúp động mạch. Cái lúc tôi bị thương bị tháng 11 năm 1971 là cái lúc đó tư lệnh vùng 4 chiến thuật là Ngô Công Trưởng làm tư lệnh vùng 4 chiến thuật. Thì thường qua đây tôi cũng có nghe là tướng trưởng cái gì, sau là tướng Ngô Công Trưởng mới đổi ra vùng 1 á. Thì ông có xuống đích thân xuống tới giường tôi làm thăm giường thương bệnh binh. Sự thật ra cũng nói là nhờ má ơi ổng á, chứ thôi cái giò tôi bị cưa rồi đó là nó nếu mà nó bể nó lầy nó ấy đó, cho nên ổng đi thăm thương bệnh binh rồi nghe thấy tôi la lên nhất này kia nọ, ổng kêu bác sĩ quay lại coi thì ổng lập tức đưa liền tôi đem đi mổ liền. Thương thì ông có thể kể cái trận đánh mà ông bị phục kích, bị đánh hay nó đánh vào hay sao ạ? Thì ở dưới đó thì cái trận này nó cũng không có thường nó không có đáng kể, là giống như ở địa phương nó là nó đánh rình đánh mò du kích, nó gà lựu đạn đó, mình hành quân là cái cấp trung đội mà đâu có phải giống như nhỏ. Nhưng mà dùng dưới này thì nó đánh đồn hoặc là mình bị mìn, bị lôi, bị thương là còn nhiều. Dưới này dùng quê ở miền Tây nó hay bị vụ đó nhiều.
kiểu như ban đêm họ mò ra đó họ đặt mìn rồi mình đi ngang chúng rồi nổ hay sao? Dạ, tức là nó biết cái đường mình đi, tức là luôn lên trong đồn đi ra mỗi ngày đó thì nó gài. Đêm nó ra nó đào mìn, nó chôn mìn chứ. Dạ. Thưa ông thì ông lập gia đình năm nào? Tôi lập gia đình năm 66. Dạ. Năm 66 là lúc đó ông đang là địa phương quân. Không, cái lúc đó còn dân sự, tức là tôi đang chạy xe be ở ngoài Định Quán ở tỉnh Long Khánh ở ngoài đó. Thành ra cái cuộc mà nói hôn nhân của tôi thì thấy đơn giản lắm, tại vì cái lúc thời chiến tranh là nói vợ tôi là bà hồi đó gia đình hai bên đồng ý hết rồi thì bà già tôi mới đi nói rồi mới đem dẫn ra ngoài là Định Quán mà, chứ tôi không có về nữa, không có về đám cưới, tại vì lúc đó là cái tuổi đi đường xá đi khó khăn lắm. Bác nói sau ngày đám cưới rồi bác không có mặt à? Không có mặt, là coi đi cha mẹ đồng ý rồi, giờ là xã cũng đồng ý này kia nọ rồi bà già làm tổ chức rồi thưa bác thì có hai người có gặp nhau trước khi đám cưới không? Dạ có gặp nhau rồi mới đi nói đó chứ. Dạ. Gặp nhau thì cứ nhà hai bên làm mai mối rồi gặp gỡ nhau ngó coi được hai bên gật đầu ưng thì thì lúc đám cưới thì bác không về được, có mình cô dâu thôi. Dạ chàng ơi, rồi gia đình có ăn tiệc thì không? Ăn tiệc làm tiệc đơn giản theo cái kiểu ở quê, ở đó là cũng gần chợ quận, nhưng mà có cái cũng đi về chiến tranh nó cũng không có phải rườm rà làm giống như sau này vậy. Thưa ông thì như thế thì bao lâu sau đám cưới, bao lâu thì ông về thực sự được gặp cô dâu hả? Thì không cả, đó bà già nói xong rồi nó dẫn ra mãi thì gặp tôi ở ngoài đó, ở đó thời gian rồi tới bắt đầu khi tới 66 bây giờ bước qua năm 67 đó thì tôi mới trở về quê. Tức là ngoài đó nó biến động lại rồi là cái tuổi tôi không thể ở đó được nữa, là tôi mới trở về quê. Tức là đám cưới ở quê thì đám cưới có cô dâu thôi, rồi sau đó là dẫn đi ra Định Quán rồi tôi mới trở về quê thì mới làm cái cũng một cái lễ với ông bà là khi tôi trở về quê đó là tôi mới vô quân đội là vô lính đây nó ở tại đó luôn. Khi ông nói là sau đó nó quá sức là trộn rộn, ông có về quê ở được thì ông có thể nói rõ không, quê hương ông lúc bây giờ những cái chuyện gì, có cái chuyện gì mà ông không về ở được? Không phải là không có về ở được, là cái quê nhà cửa của tôi là tôi bỏ là lúc gì cộng lên nó chiếm hết, là ở ngoài cái cũng một quận nhưng mà khác xã. Thì tôi ra tôi ở sống ở vùng ngoài đó, ngoài đó thì hồi xưa nó cái chiến tranh nó là một phát sau ở miền Tây. Nó tóm là cái miền Đông ở ngoài kia, nó cái vùng ngoài này dưới này nó đánh giặc rồi, ngoài kia vẫn còn nó là vẫn còn êm. Thì hồi đó là lúc mình làm dân đó là chỗ nào nó êm yên tĩnh là đi làm, thì cái lứa tuổi của tôi đó là không, mình nó tóm lại là như thế này, là giống như mình là tuổi tránh né, tuổi dịch đi. Thành ra tôi không có chơi dừng mặt đi tự do, là giống đi trở về đi cưới vợ, nhưng mà vẫn làm ăn hợp lệ chứ không phải là mình trốn, có nghĩa là mình né theo cái vùng của mình đó là vì chiến tranh. Nếu tôi ở theo cái tại nhà tôi phải đi theo Việt Cộng. Thưa ông thì ông nói phải đi theo Việt Cộng nữa, thì tức là thanh niên cái tuổi ông thời đó không vào lính thì phải theo Việt Cộng vào. Dạ đúng rồi. Bạn bè gia đình của ông có nhiều người theo Việt Cộng không? Gia đình tôi có hai anh em là còn dòng họ tôi cũng phần nhiều là lính, không chứ không có theo Việt Cộng cái gì chỗ đó, mà tôi cũng không có liên lụy với tới Việt Cộng. Cho nên chỗ nào có Việt Cộng tôi mới bỏ xứ đi luôn, đi cho tới sau năm 75 tôi mới trở về xin lại cái nơi ở trong. Ông thì những cái người dân ở đó mà họ theo Việt Cộng, vì sao họ tin vào họ, hay họ bị ép buộc, hay là như thế nào hả? Theo tôi biết á, cái số bạn bè, tại vì hồi nhỏ mình nói còn vui đùa với nhau mà mình nói cái thời là đánh banh đó, đánh đá banh rồi này khi mà đánh đỏ, mà sau này nó đi Việt Cộng á, là cái chỗ xứ tôi là thí dụ như 10 người đó là chết hết 7, còn chỉ còn có 3 thôi, là coi như đi Việt Cộng á. Nhưng có cái nó đâu có còn con đường nào mà nếu mà trường hợp như không có theo quân đội đó thì nó bắt đi dắt đạn là tay không chết, là chết trước, tức là ấy, cho nên có nhiều khi với nó vụ hay lắm, nó đem văn công, đem mấy cái cô gái rồi này khi nó lại vô tuyên truyền này cái nọ, thì cứ mơ mộng là mình đi, nếu đi bộ đội đi theo Việt Cộng là nếu sau này mình sẽ có nhà lầu vợ đẹp con sinh này khi nọ, có mấy cô rồi
phục vụ nó vụ vậy đó. Tức là tuổi thanh niên lúc bây giờ cái nếu một số người không đi lính là cũng bị dụ rất nhiều Yeah. đúng không? Dạ. Vậy ông có thể nghĩ rằng là 10 người thì bao nhiêu người theo Việt Cộng, bao nhiêu người đi theo quốc gia? Nếu mà cái gì Việt Cộng mà nó tự nguyện mà đi theo nó cũng ít lắm, nhưng mà nó có một cái kế hoạch để mà nó trấn áp và nó dụ. Yeah. Tức là ví dụ như bây giờ mà chị ở quê đó mà chị không về đi, không tham gia một đội, không gia mà đội cái lính mình lại tới là mình phải chạy, nó không chạy trở về nó nói mình là hoạt động gián điệp, tức là nó thật ra họ không đi lính cũng chạy giống như người ta cũng chết, thí dụ vậy đó. Coi như là người dân thường của mình lúc đó cũng như là sống giữa 2-3 lần đạn chứ không? Yeah. Dạ. Sự thật ra cái lối mà đi theo Việt Cộng mà chết đó là rất là cái sai lầm lớn của nhiều cái gia đình này sau này hối hận đó, là nó như vậy đó. Thưa ông ở đó nhìn thấy cái cảnh mà cộng sản ban đêm vào nó ám sát người ta có nhiều không? Không, tôi chỉ chứng kiến có lần một đó, là còn muốn kỳ đó là thế mà mình cũng sắp chết dở chết rác là nó bắt người anh bạn gì ruột với tôi, nó bắn trước mặt đàn này tôi, là nó nói là nó là gián điệp á. Yeah. Chứ còn bình thường thì nó cũng đâu có xuất hiện cho mình thấy đâu. Yeah. Nhưng mà tôi lúc mà nó chưa vừa rụng rịch cái đợt đó là tôi đi luôn tới sao tức là cái năm khoảng năm 60 đó. Yeah. Đó là tôi đã đi rồi, đi cho tới 67 tôi mới trở về, 7 năm sau tôi mới trở về, là về đi lính thôi, chứ về tôi cũng không có về quê, tức là tới sau năm 75 tôi mới về cái vùng tôi ở. Như vậy ông nhớ lại là từ năm nào, thí dụ như từ năm 54 rồi cho tới lúc năm 54 là ông sanh năm 42, là lúc đó ông 12 tuổi. Yeah. Tức là từ lúc sanh mà từ năm 54 lúc 12 tuổi cho đến năm nào thì Trà Vinh vẫn còn coi như là an bình, và trong tới năm nào là nó bắt đầu trộn rộn đến cái độ mà không ở nổi nữa. Theo tôi biết á, là cái lúc hồi năm 54 á, thì tôi nó cũng còn nhỏ quá, chưa có trí khôn, là tức là chưa có biết là thí dụ bằng đêm nó đánh chung xứ Hầm rồi kia nọ vậy thôi, rồi tại là còn lính Pháp á. Nhưng mà đến khi tôi biết trong cái an bình là cái thời gian ngôn diệm gì chắc chắn á, thì cái lúc đó tôi cũng 10 mấy tuổi rồi, là phải là cũng cỡ 15, 16, 17 tuổi gì đó, là tôi có dự một cái trận một cái tiệc cái giống cúng biển của địa phương, nó rất là vui, tức là cả thần tượng suốt cuộc đời này bây giờ kiếm cái đó không có nữa đó, thí dụ vậy. Là ở quê vui, là muốn đi đâu đi, tự do đi, thì đâu vào khoảng thập niên năm 57, 58 gì đó, là 59 đó, thì ở Bến Tre, tức là nghe đồng khởi vậy thôi, chứ còn có tiếng súng nổ rồi đó. Còn ở Trà Vinh nó sau một năm, là ở Trà Vinh đó tới năm 60 đó, thì tôi chứng kiến ngay cái lúc mà nó bắt một ông ở lối xóm làm trưởng ấp với cái ông anh tôi bạn gì rồi cái tôi mà là nó bắn, nó họp dân vậy đó, nó sĩ tử, nó bắn là kia nọ, rồi tôi mới bỏ xứ tôi đi Bà Rịa. Đó là năm nào? Năm 60. 60, Năm 60. Và sau đó là coi như là Trà Vinh không có yên ổn nữa. Là Trà Vinh là không có yên ổn, lần dần, nhưng mà với cái nữa đó là ông anh tôi thì bắt đầu hồi đó ông đi lính kinh vệ, tức là đi rồi sau này trở thành nghĩa quân á. Tôi có anh em trai Thưa ông, như vậy là tới năm 1968, 69 trở đi, lúc bây giờ Trà Vinh còn thiếu an ninh nữa phải không? Sau khi mà trận một thân, sau khi ông Diệm bị đổ đó, thì coi như Trà Vinh càng ngày càng khó khăn rồi, là tức là qua lúc mà nguồn Diệm bị đổ chánh đó, thì ở Trà Vinh qua đại diện Cộng Hòa đó bắt đầu chiến tranh đánh mạnh rồi, tức là nó dùng là mất coi như mất an ninh nhiều vùng đó. Một người đời sống của một người dân mà vùng sôi động như vậy, nghe nói ban ngày thì quốc gia, ngày ban đêm cộng sản cũng có, thì nó tóm lại là nó có dùng là chị, tức là khi cái vùng đó là vùng Việt Cộng không đó, ban ngày tại vì mình ở đồn, tức là tối mình vô đồn thì Việt Cộng là dân nó tiếp xúc với Việt Cộng. Và nhất là cái vùng quận Càng Long thì Vinh nó có mấy quận. Thưa ông, như vậy còn đến khi mà năm những cái năm sau đó cho đến năm 75 thì tình hình ở dưới quê ông đâu có ở nữa phải không?
là tôi từ cái năm đó tôi trở ra mà Bình Tuy trở ra tới sau năm 75 á, là tôi mới trở về quê. Cái lúc đó là thấy không còn chiến tranh là kia nọ gì giặc giả gì nữa hết, mới về mới hỏi là nhà cửa đó thì bỏ tiêu tan hết rồi, vườn tưởng là ấy rồi cũng tiêu hết rồi, tôi về tôi mới lập nghiệp lại là xin người ta trả cho một cái miếng đất trống vậy đó. Rồi mới tự túc là các nhà cửa rồi ở cái chòi vậy thôi, mình nói tóm lại bên Việt Nam cái nhà chứ rồi thì tôi mới sinh kế ra rồi đi mua bán theo cái kiểu là nói nghiệp theo bà già đó, là cho tới tôi Việt Biên luôn. Thế ông cái đời sống ở Bình Tuy khi ông bỏ làng thì ông làm ngành gì và đời sống là ra ngoài đó tôi chở xe. Chở xe rừng đó, là làm trong chở gỗ này nọ. Chở gỗ, chở củi rồi. Đời sống có đỡ không ạ? Thì cũng sống qua ngày thôi, tức là đó coi như tha phương cầu thực là làm là tại vì mình muốn tránh né cái vùng chiến tranh cái vùng mình, là tại vì nếu tôi về đó là bắt buộc là vùng đó là Việt Cộng rồi, Việt Cộng không là tôi không có cái gì đó ở nữa. Thưa ông, rồi khi mà ông trở về quê được miếng đất cất cái chòi để coi như là xây dựng gia đình lại đó thì Trà Vinh nó ra sao? Trà Vinh thì sống càng ngày nó càng lụng bại, tức là hồi mới thì cũng còn ai người nào nó vừa tiếp thu vô cũng còn lúa gạo ăn, rồi đến khi làm riết ăn bo không có ăn nữa, tức là tại vì nó làm tập đoàn làm này kia nọ thì thấy cuộc sống nó. Nhưng mà cái thời kỳ đó là tôi cũng chưa có, mình có đâu có phương tiện, đâu có nghĩ ngợi là tới đến độ là còn chiến tranh thì không có đói, mà lại là sau khi hết chiến tranh là càng ngày mà càng khổ như thế này, mình đâu có ngờ được. Thưa ông thì một Trà Vinh là đất trồng lúa phải không ạ? Xứ đó là xứ ruộng lúa mà. Trà Vinh nó giáp với Bến Tre, một mặt nó giáp với bên Sóc Trăng, Cần Thơ. Thưa ông thì có bao giờ trước đó mình phải đói phải ăn bo bon, tại mình hồi trước đó là không có đâu, tôi sinh ra lớn lên là lúa gạo ăn hồi xưa ăn không hết rồi. Kể cả thời Pháp thuộc đến thời chiến tranh rồi. Thì hồi tôi còn nhỏ mà bà già tôi bỏ nuôi heo là đâu có kiểu xe lúa đâu, xúc lúa nguyên lúa hộp lúa vậy đổ đại cho ăn, bỏ nuôi heo lâu lớn lắm, mà lớn thì nó nặng ký lắm, tức là nó dư dả tới vậy đó. Thưa ông thì khi mà họ bắt vào làm hợp tác xã, ông có thể giải thích như thế nào không? Ruộng của ông còn không? Trong tôi thì coi như là không có ruộng nữa, là tức là lúc mà nó mà lúc già còn sống thì ruộng nhiều lắm, nhưng mà sau này không còn nữa đó, thì nó tóm lại là tôi sống về cái nghề là giống như là mua bán rồi, là mà ngăn là làm thuê làm mướn hoặc là buôn bán vậy thôi. Tức là ra ngoài Bình Tuy chạy xe mướn lúc có sắm được chiếc xe, nhưng mà làm ăn cũng không thành gì nữa rồi. Thì sau này ra về cái này cũng sắm ghe, cũng đi mua bán vậy thôi, chứ còn nói tiếng ở quê chứ không có làm gì nông nghiệp, cũng không rành lắm đó. Cho nên vì cái chỗ đó là lúc đó là tôi có chiếc ghe thôi, chứ tôi không có vô tập đoàn là phải là người có ruộng. Nhưng mà thấy nhiều người địa phương của mình đó, họ vô họ làm đó thì thấy không có ăn đâu. Mấy người nông dân ở đó họ cũng phải ăn bo không? Thưa ông thì ông có thể coi như là lúc bây giờ là ông cũng có mấy người con với vợ sanh con cái ở Trà Vinh rồi, ông có nói vì vấn đề đạo hòa hảo mà ông sợ thấy người ta bị bắt rồi, sợ bị bắt nên không? Mấy đứa con tôi cũng chưa hiểu cái lý do là để mình có một cái ác mộng để mà mình rời khỏi Việt Nam, là chứ đâu có ai muốn bỏ cha bỏ mẹ bỏ quê hương xứ sở đâu. Nhưng mà cái người mà chứng kiến để mà đi chở thằng em đi lánh nạn đó là vợ tôi với tôi là biết thôi, biết là lúc đó Diệu Hồng là mới 13-14 tuổi à. Còn Thúy là thì đâu có. Cho nên tôi có một cái khái niệm nó tới giờ này là mới qua khỏi trong cái hình dung đó, là nếu có trường hợp á ngày mà tôi rời Việt Nam á, tôi có quan niệm là một thì đi được thì vợ con đi là được an toàn, còn không ai được thì tôi tự tử, chứ tôi không có để bị bắt mà. Là cái sự thật ra đó, thấy mà bắt này Việt Biên mà mình là chủ người mà tổ chức á, nó quánh coi như là còn sống cũng không có nuôi được đâu. Thưa ông, cái điều mà người ta không thắc mắc nói là chế độ cộng sản họ nói là họ sẽ lên cầm quyền, họ đem của người giàu cho người nghèo, họ làm cho có gọi như là mọi người bình đẳng. Thì ông thấy ông là một người trong gia đình sống mà tương đối cũng gọi là thường, hay là phải nói là nghèo khó nữa,
Nhưng mà ông có thấy là họ giúp đỡ gì hay họ đem của người giàu cho ông được đồng nào không? Có nên lần nào họ nó cũng bóc lột đá nghèo. Đằng này tôi là coi như là vô sản luôn đó, là không có ruộng, không có gì hết, về làm tí hai bàn tay trắng rồi mới đi mướn chiếc ghe đi, xong rồi mới từ từ mới mua chiếc ghe, mà cũng phải mua thiếu người ta nữa, thí dụ vậy. Nhưng mà cuối cùng nó kiếm chuyện là xuống, thí dụ như là không ăn nhậu, không làm chuyện này chuyện kia, thí dụ làm mà nó bởi mình đâu có giàu có gì đâu mà nó ấy, chứ không có giúp gì hết á. Tới con cái tôi tới ngày đi tôi cũng chưa mua được miếng vải cho con cái mặc nữa, mà tới sống 8 năm là cộng sản nó cầm quyền đó. Nói tóm lại là hạt dầu lửa nước lắm, không có mua được cái gì mà là của chế độ nó giúp, thì vậy là đâu có cái gọi là cái gì nó giúp đâu. nói tóm lại là người nghèo cũng còn bị bóc lột luôn. Là nghèo là coi như ăn củ chuối cũng phải làm gì làm, chứ cái chuyện đó không có ai biết tới hết á, nhiều khi nào tới nơi đòi hỏi hả? dạ. Thưa ông thì ông có thể nói cho biết là trong cảnh nghèo khó khăn như thế thì ông bắt đầu cái cuộc ra đi như thế nào, cái tàu mà ông mua đó ông làm sao để đi biển, ông có thể kể không? Là cái chiếc tôi đó thì nó có cái điều kiện, tức là đi coi như là khắp xứ, là biết rằng cái đường đi nước bước. Thì sự thật ra cái ghe tôi thì ra đi buôn thôi, chứ chưa phải là cái ghe đủ tiêu chuẩn để mà đi vượt biển. Thì tôi có một đứa em cũng bà con thôi, chứ đó là nó có cái ghe lớn, nhưng mà nó đã đi hồi tháng 9 năm 82 thì nó với thằng em rể nó với thằng em nó, hai anh em nó là đi giữa bên, nó là bị bể, nó giục nó đi không được. Thì tôi kêu đi nó cũng để tiền lại được, nó mới mua cái máy. Thì nhưng mà có cái là nó không tổ chức đi được gì hết, nó lên 5 lần 7 lượt lên, nó tìm tôi để nó yêu cầu để hợp tác với nhau để mà vượt biên. Thì cái sự thật ra nó đúng, mình con người mình nó có cái số vượt biên được đó, thì người nằm ở tại nhà cũng có điều kiện để đi nữa. Thì trong khi cái sự tổ chức là toàn bộ tôi quyết định hết, tôi tính toán là lo đủ thứ hết. Chỉ nó có chiếc ghe đó, nó ra ngoài nó đậu khơi, nó xin thử cào chiều mà nó đi xin đi ra thử cào rồi là tối là đi luôn á. Cho nên là nó đã đi bể lần rồi, là ở vùng biển nó là bị tàu đình mỗi đêm mà. Thì vì cái lý do đó tôi mới ra điều kiện là thằng này ghe không có rước khách, nếu rước khách nó có tiền có vàng, nhưng mà hai rước khách bị bể đi. Và hai anh em mà đồng ý mà đi thì gia đình thôi, cho đi không đi làm gì làm không biết, mà nó người thân thuộc trong gia đình là hai bên để đi. Thì tổng cộng ghe tôi đi được 45 người, có hai gia đình đi, là nhỏ em giờ nó ở Seo Rê giờ đó. Thì chỉ cái điều kiện đó thì ghe tôi nó đúng ra qua tới đảo rồi mới nhìn thấy ghe tôi đủ điều kiện để đi. Nhưng mà hồi cái lúc mình không đủ tự tin là ra ngoài biển khơi ra gì thấy đó, ghe mình ghe trong sông đó. Ghe tôi cũng ghe máy nữa, nhưng tôi tổ chức nó như vậy đâu chu toàn đó. Thì khi mà lên ghe lớn rồi thì ghe tôi đập cho chìm bỏ. Cái ghe của ông gọi như taxi mà. Dạ taxi, nhưng mà cái này là nằm taxi mà nằm trong tổ chức, chứ không phải taxi mà gọi ghe nhỏ mà để đưa, tức là ghe lớn, ghe phương tiện là trong nhà người, trong bờ, trong đồ tôi đem ra hết mà. Đó. Thưa người, 45 người trên cái chiếc tàu đó bắt đầu từ coi như là con sông nào hay là đi cái con sông nào của Bắc Bí Thuận đi xuống đó. Thì ở dưới vùng như này nó kêu cửa Ba Đồng. Tại tôi nằm ở lúc tốt như này, gần sát cái cửa biển rồi. Chỉ chạy ra chừng trong vòng 15 phút hồ là ra ngoài khơi, ra nhìn thấy biển đó. Tại tôi ở dân làm biển mà. Thì đó là cái cửa đó thì gọi cửa Ba Động, nhưng mà con sông mà trực thuộc ra nó chảy xuống là con sông của Vĩnh Long, Bắc Mỹ Thuận nó chảy xuống. Nếu mà nó nói cho dễ hiểu là Bắc Mỹ Thuận ai cũng biết thôi. Những người con của những người lớn tuổi nhất trên tàu, trên cái ghe đó là bao nhiêu tuổi, mà người nhỏ nhất là bao nhiêu? Không, cái ghe chung hết hai bên, hai gia đình đó, tổng cộng có mấy người. Thì hồi đó con tôi là con nhỏ em con Thí nè, hồi đi đó chưa có hai đứa kia, là con em con Thí là mới 20 tháng rồi đó. Rồi còn cháu ngoại của nhỏ em kia thì nó có đứa mới sanh còn bú. Còn lớn tuổi hết đó, thì có cái ông anh rể của cái thằng anh em anh rể hợp tác với tôi, tại hai gia đình hợp tác với nhau đi đó. Thì đa số cho có gian đi không cũng mười mấy 20 người đó.
bị trong bà con cho đi, không có lấy tiền lấy bạc gì hết á. Bên tôi thì 10 mấy người, 17 người. Nhưng mà cuối cùng cái người lớn tuổi nhất là bao nhiêu tuổi thôi? Người lớn tuổi là khoảng lúc đó tôi đi năm đó tôi 40 tuổi thì cái ông đó khoảng cỡ 50, người lớn tuổi nhất là 50 tuổi hả? Thưa ông, rồi ra tới bờ biển thì chuyện gì xảy ra hả? Ra đi đó thì sự thật ra cái nguyên một cái đêm đó và một ngày đó là chưa đi ra tới đâu hết á. Thì tại vì cái tàu quốc doanh của từ ở hướng Vũng Tàu ra Công Sơn, Công Đảo nó đi rồi mình phải chạy lùi ra ngược trở lại, quay phải dài mình chạy vô. Nó chạy tới Phúc Mình á, và đêm đó chạy đi, tôi đi thì được coi như là 3 đêm 2 ngày thì mới bị cúm Thái Lan. Thì cái tàu này là đi đúng ra là mình tìm cốt chứ sự thật ra cái sự tính toán của mình đi có Hải Bàn á, là đằng này đi mở đường đi rộng lắm, đi ngoài con đảo mà đi ngoài Công Sơn đi xa lắm, tức là đi thì vì lý do tổ chuyện gia đình đi, không có ai kiểm soát vấn đề mà lực hàng hải, tức là ăn uống gì hết á, mình đi ra ngoài cứ lo vụ coi lái, coi là tính đường phương hướng này kia nọ không có lạc, còn ở dưới này là tự do, ai muốn làm tôi chuẩn bị chu đáo. Nhưng mà cuối cùng là sợ bắt đầu báo động là thiếu nước. Thì tại vì trong tàu mình đã tổ chức nhau, hợp tác nhau đi thì đâu có ai có quyền hơn ai, là nhưng mà ngay trong bờ cái lúc đó thì tôi có quyền tính toán cái gì thì thằng em nó nghe hết, nhưng mà ra ngoài khơi rồi đó thì tàu gan bạc của nó, tức là giờ mình chỉ đề nghị thôi mà nó không nghe thì là nó quyết định thì mình phải chịu thôi. Thì nó mở, tức là đi ở này đi 90, đi 140, quay qua đi 220 thì đi coi như đi rộng ra qua Mã Lai, qua đó thì nó mở về 270, nó mở về 300, chạy quay vô cái Vịnh Thái Lan. Thành ra chợ nó bắt đầu nó giờ hụt nước không được, tức là nó sợ cứ đi lạc đi ấy này kia nọ, mà bàn tới bàn đua 2-3 lần nó quyết định nó mở đâu có 4 tiếng đồng hồ là gặp tàu đánh cá Thái Lan. Thì tàu đánh cá Thái Lan nó đang lấy cá, nó đúng ra cái số hên nó không có hãm hiếp, không có gì hết, nhưng mà nó lấy hết đồ trên tàu lên ấy rồi thôi, chứ nó lấy thì sự thật ra nó không phải nó lấy cái gì quan trọng là nó lựa cái gì mà nó sợ mình mạ vàng mạ đồ, trong đó là sắt, cái chinh dịch, chìa khóa rồi gì nó lấy hết, nó chừa lại cho cái tay quay, còn nó rút ra đồ ăn đồ uống đồ gì trong đó là nó không có, nó cho lấy được 4 can nước, nó cho mình lại được 4 can nước đó, là nó chỉ đường cho đi. Rồi tàu mình đi tới đâu thưa? Đi 9 tiếng đồng hồ nữa là gặp dòng Phan Dầu, là tôi tấp vô đó đậu nó trí mạng, nó giờ không đi nữa tức là sợ bị quản ấy, là rồi đậu đó, rồi cuối cùng là dòng Phan Dầu nó chết. Của ai? Dòng Phan Dầu của ai ạ? Dòng Phan Dầu của Mã Lai. Nhưng mà cái tàu của dòng Phan Dầu nó chở đưa vô tới đảo Pulau Đông, nó chở đi cũng gần 10 tiếng đồng hồ, nó chạy như vậy là cũng xa lắm, mình còn đậu đi thằng này, nếu mà đi nó 10 tiếng mình đi cũng cả ngày đêm nữa, chưa tới nữa. Vậy là rồi họ đưa ông vào và gia đình vào đâu ạ? Đưa vào đảo Pulau Đông. Như vậy là cái ngày hôm đó là bao nhiêu ngày trên đường đi? Tới 7 ngày, là tại vì tàu nó lên dớt lên đó 2-3 ngày, 3 ngày 3 đêm là nó để trên cái chiếc tàu dầu của nó chiếc xà lan á, và nó cho ăn uống tắm rửa rồi ở đó là mình hết sợ chết rồi, tức là ở Bi Đông đời sống ở Bi Đông ra sao ạ? Thì cái đó nó phát ra cái độ nó ra cái lúc lần này là cỡ nó ít người rồi. Cái năm nó 83 tôi tới đó là khoảng tháng 4 năm 83. Thì lúc mà tôi vô đó thì trong đảo nó còn có 1000 mấy à. Tôi ở đó được một tháng mấy gì đó, tàu nó nửa nó vô cũng lên được 5-6 ngàn. 5-6 ngàn người. Tại cái mùa lúc tôi đi nó trời êm, trời mùa đó là gió êm đó. Thì nó bắt đầu phái đoàn là nó vô phỏng vấn thì nó nhận thì Mỹ, phái đoàn Mỹ nó nhận rồi nó mới đưa tôi vô đất liền Singapore. Nó vô đó chờ đậu đó, nó chờ nó phỏng vấn nữa rồi đậu nữa nó mới đưa qua Philippines.
Thì tổng cộng là từ ở đảo Pulau Đông cho đến đất liền Singapore qua tới Philippines là 13 tháng. 13 tháng rồi. Cái đời sống ở đảo, cái điều gì nó làm dễ sợ nhất? Trong mình qua thoát chết thoát, còn lúc đằng này tôi mới đi tới đâu thấy cũng là một cái thiên đàng không, chứ không có thấy cái gì mà so với mình ở Việt Nam. So thấy là Việt Nam đó là cái thời kỳ mà vượt qua được cái sự sống sự chết của ngoài biển rồi đó, thì là qua tới giờ nếu mà lúc đó Philippines nó cho hay là Mã Lai nó cho định cư, tôi định cư đó, nó mà đâu có đòi hỏi là bây Úc vô xin nhận mở phái đoàn mở là tôi xin đi, nó cũng không nhận, tại vì nó biết quân nhân, thành thử ra là cái tàu đó quân nhân muốn hết nữa, thì phái đoàn Úc nó không nhận, rồi Canada cũng không nhận, chỉ có lúc đó có 3 phái đoàn thôi, lúc tới phái đoàn Mỹ này nó mới nhận thôi. Thưa ông, rồi sang đến Mỹ thì ông đi vào tháng nào, năm nào, và đến Mỹ vào ngày nào? Tôi qua ngày 30 tháng 5 năm 1984 là tôi qua tới Mỹ đó. Nó qua đầu tiên là nó đưa vào chỗ phi trường San Francisco, nó ở đó một ngày một đêm, thì mới đưa về qua bên Buffalo ở bên Downtown bên New York, nhà thờ Bảo Lãnh bên đó. Dạ vâng. Đến Cali vậy, đi sang bên New York bên trên đó. Dạ không, thì cái lịch trình tại vì chuyến bay nó đi vậy, nhưng có cái là mình đi là đi qua bên Downtown New York, chứ phái đoàn nó ở cái nhà thờ Bonsa của mình nó nằm bên đó, chứ không phải bên đây. Đời sống ở New York ra sao, ông bắt đầu cuộc đời như thế nào? Thì cái đợt này, cái lúc mình mới qua thì thấy nó thành tiên lắm, tại vì đầy đủ thứ, nhưng có cái nó ác nghiệt là cái gì, cái khí hậu, thành ra ngay cái lúc đó là tôi không có chịu được cái khí hậu, tại con người bị có thương tích á. Thì cuối cùng là thấy lạnh quá chịu không nổi, là quyết định hỏi thăm có người bạn ở bên Cali này, nó bên đây xứ ấm áp nó, bạn nó cũng bị thương, ổng bị cục giò, thì ông nói bên này tốt lắm này khi nọ, thì quyết định đi vậy thôi, chứ không biết gì ở bên Cali, không có cái gì không hết. ai quen, không ai quen, có người bạn ở bên đó ở bên trại bên Mã Lai thôi. Thưa ông đi bằng cách nào từ New York là đưa gia đình về đây, đi máy bay? Xe bus. Bao nhiêu người trong gia đình đi xe bus? Thì đi hết đó là 8 đứa con, hồi đó chưa có sanh Úc. 8 con 2 vợ chồng. Dạ. Tiền vé với xe bus hết bao nhiêu? Hồi đó lúc đó 800 mấy gì đó. Tại bông so không có cho đi, thành ra không lo, không có ấy. 800 mấy là 100 đồng, 100 đồng một người. Nó hơn trăm, hình như tôi nhớ là mấy đứa nhỏ thì nó hình như nửa giá hay gì, còn mấy người lớn tới 180 hay nhiêu, 189 gì là đi qua biết bao nhiêu thành phố mà đến đây. Dạ đi rồi đó là cứ hỏi thăm lên xe bus tiếng Anh tiếng U, thì một bạn mới xách cái cuốn từ điển đi theo, hỏi nó là đi có 2 ngày 2 đêm mà tới, mà thành ra cuối cùng có thằng hồi đó thằng sinh ở bên Phi nó còn bú thiếu sữa, thì nó hết 1 ngày 1 đêm, nó mất đi 1 ngày 1 đêm nữa mới tới, là đi từ bển qua đây 3 ngày 3 đêm. Rồi đến đây thì làm sao bắt đầu lại, có người quen rồi đi? Thì có một bạn đó, bà hỏi thăm mướn nhà giùm vậy thôi, chứ không có gì hết, rồi tự lực rồi mới đi tìm cái nhà thờ, hội nhà thờ đó, rồi bạn để làm quen, rồi ta mới hướng dẫn. Lúc đầu nó rút ra 2-3 năm đầu tôi qua Cali này cũng gặp khó khăn nhiều lắm, tự lực cánh sinh, chứ cũng không có thân nhân, không có bạn bè, rồi dần rồi với đường đi nước bước xe cộ cũng không có, ví dụ vậy đâu có làm quen biết lan rộng được, tức là rồi từ từ thì nó rút ra cũng cảm Chúa là cũng ta đâu đó nó cũng an bài cho nó cũng qua, bởi rồi đó. Bây giờ qua đây về nhà thường lắm, bây giờ lên về xuống sân bạc nó đi nồi với rồi sai cũng 2 lần nữa chứ. Dạ. Tại người ta không cho mình ở hay là ở đó thì bị đủ nhà, tức là mình đâu có khai đủ đâu, mướn 2 phòng mà khai có 4 đứa con đó. Mà mình 9 đứa nhưng mình phải khai 4 đứa để mà mà mướn nhà nhiều đó thì đâu có tiền, đâu có đủ. Thưa ông không biết cách để mà xin chính phủ cái gì sao? Đâu lúc đầu chưa có biết đi làm, chưa có biết cách gì ra, hồi đó là nó cũng khó. Còn đi vô học ESL ở trường thì nó suối nào là đi đụng xe, đi suối đi ly dị được không có ở đây cũng người Việt mình thôi.
gặp mấy ông mà quen hỏi thăm cho cách nào chỉ ha, chứ còn cái chỉ mà đàng hoàng ít có người chỉ lắm. Ở đó rồi coi như là nuôi 9 người con thì ông sau đó làm nghề gì để mà nuôi các cháu ăn học à? Thì nó sự thật ra mà nó là đây cũng nhờ là cái nước Mỹ nó cu mang, là tức là họ cũng phát trợ cấp cho để mà mấy đứa cháu nó đi học hành đó. Cái điều sống ở đây mấy chục năm để 84 đến giờ thì coi như cũng 28 năm rồi không? Dạ. Thì ông thấy đời sống ra sao, nhìn lại thì ông nghĩ là nó cũng cực khổ, nhưng mà nó ra sao, nó ông có cái suy nghĩ gì ông muốn chia sẻ? Thì tôi thấy phần riêng về nó sự thật ra tôi cũng ăn bài rồi, nó ngay chứ cái lúc đầu đó đúng ra tôi ráng cố gắng hết sức, bất cứ nghề gì tôi cũng không có từ chối hết á, nhưng mà có cái nó khổ, cái tiếng tai của mình nó không có ở đây tôi cũng cố học mà học nó cũng không có vô nổi nữa, tức là về gia đình đó. Thí dụ như tôi về bên nghề tài xế đi, tôi xin ngành tài xế, hồi đó nó cũng đưa đi interview, đưa đi đầu này kia, nhưng mà có cái cũng không có tiếng Anh, học cuối cùng là cũng bị từ chối. Rồi khi tôi đi học này thoải mái thì bên cái thực hành á, thì thí dụ ok làm cái gì, thí dụ tôi chỉ qua tôi cũng làm được, nhưng mà qua lý thuyết là cuối cùng là mình cũng phải bỏ học, dở dang đi học nghề á. Và bây giờ thì các cháu con của ông lớn hết rồi, bây giờ các em thành công không bác? Ông nghĩ rằng ông vui lòng, hài lòng với những cái điều các cháu không? Thì đợt này tôi cũng rất là mừng, nhưng mà cái phần riêng của bản thân tôi thì tôi cũng muốn sống khác trở lại, là cho nó an phận, tức là con người mình nó muốn bay nhảy hay là mình muốn phát triển thì đã vừa qua quá khứ là mình không phát triển được. cái chính là vấn đề ngôn ngữ đấy phải không? Dạ. Cho nên tôi có lúc đó có một ông đó cũng về mình nói là giống như ông là một người thầy, hoặc là giống như một người ông là tuổi với bà già bà mẹ tôi á. Ông người Mỹ, ông rất là thương tôi, ông cố gắng ông nâng đỡ, ông giúp đỡ cho tôi, thì cuối cùng tôi cũng theo được biết về cái phần thực hành thôi, chứ cần mặt lý thuyết cũng không có giỏi là về construction. Nó thí dụ nhà cửa điện lúc rồi này kia nọ thì nó thấy ăn ủi được, là bây giờ nó rút ra tôi cũng biết được cái nghề đó. Thí dụ nhiều khi bây giờ không còn rất tiếc gì mình lớn tuổi không còn làm được cái gì để ra tiền nữa, nhưng mà có cái là vũ sự con cái tôi cũng giúp được cho con cái rất là nhiều. Chứ ông 9 người con, bây giờ những người con làm gì, con thứ nhất làm gì, đang làm gì? Nhưng mà thì nó làm về bên manager cho mấy cái văn phòng bác sĩ, tức là 4-5 cái văn phòng bác sĩ của San Bernardino á. Các con này. Còn thứ ba thì bây giờ nó cũng đang nó làm bây giờ nó cũng đang theo ngành về bên giờ là cái làm điện lạnh của nhà cửa rồi đó. Còn cái thằng thứ ba thì nó làm về bên về thợ máy, mà lại với cái thợ mà về điện xe cần cẩu, thì nó đúng ra mấy đứa con nó cũng không, thầy thì ra thợ, tức là nó làm cũng sống coi như cũng an phận rồi. Nó thì có mấy đứa nó còn ở bên Chicago, có làm tiệm nail tương đồ nó vậy đó. Chỉ có 2 đứa thì gái thì ở đây Thúy với Xuyến. Xuyến thì làm gì à? Nó làm cái ngành nhiều, nó hồi xưa thì nó làm ở bên xã hội, tức là nó học nó lấy bằng nó làm cái CD rồi, nhưng mà nó làm cái nghề đó nó sợ quá, nó sao này nó bước chót nó về tới đây nó không biết nó làm. Nhiều khi tôi về tôi hỏi nó cái ngành của nó tôi cũng không có rành đó. Chị nó có thể biết nhiều. Thưa ông, bây giờ là một người nông dân thuần túy từ đất Trà Vinh, trải qua chiến tranh đủ thứ rồi lưu lạc rồi đi sang đến bên này, con cái rất đông, mặc dù đời sống vất vả nhưng mà ông cũng đã lo được các cháu nên người không thầy cũng thợ. Nhìn lại cuộc đời như vậy thì ông nghĩ gì về cái cuộc đời của mình? Thì nếu mà tôi được hãnh diện là trong cá nhân của bản thân tôi và cái gia đình. Ngồi back. Dạ. Dạ. Come on. Thì
tôi cũng an ủi được phần nào là tôi nghĩ rằng khi mà tôi dẫn các con đi đó là nó còn rất là khờ dại, nhưng mà tôi không có sai lầm trong cái đường hướng là để tôi đi đó. Thì đến cái cuối đời tàn của tôi đó thì là tôi cũng mãn nguyện rồi. Nó chứ sự thật ra nếu mà bởi tôi có cái quan điểm là thành bại con cái ở đây hư nên đó, tôi chịu trách nhiệm rất là nặng nề với cái bổn phận của tôi là thay vì thí dụ để nó ở lại để ở địa phương hồi đó mình đừng đi đừng dẫn nó đi, phải không? Thì mình mới không có cái trách nhiệm nặng nề như vậy. Nhưng mà có cái là tại vì quyết định là sân vườn sân sát rồi đó, là tôi muốn đi muốn ở muốn bỏ nó đâu bỏ, để ở đâu ở đó. Cái lúc đương thời hồi đó là cái lúc năm 83 nó là như vậy, cho nên thì cũng may mắn là trời cũng không có phụ là mình làm phải. Thì nó cũng ông bà nó cũng có đức, tức là tổ tiên ông bà nó cũng đem được cái nguồn hạnh phúc lại cho con cháu, nên là khi nào nó sống cũng sau này đến đời tương lai của đời cháu chắc thì thứ nào nó cũng lo học hành này kia nọ, vậy thì tôi cũng an phận rồi, tức là trong cái cuối đời của tôi rồi vậy thôi chứ. Thưa ông, nếu mà ông nghĩ rằng nếu mà ông không đi cái năm đó thì con cái của ông và gia đình ông ra sao? Tôi thấy nghĩ là bây giờ mình tại không phải mình qua rồi mà mình nói là nhìn lại những cái người còn ở lại đó là mình thấy còn thê thảm dữ lắm. Là tại vì hồi xưa đó họ gấp hết nghĩa là 100 lần như mình hơn mình, chứ không phải là đó. Mà họ cuối cùng bây giờ là họ ở bám lại, tức là nào là có ruộng có vườn có trâu có bò, nhưng mà cuối cùng bây giờ họ còn đâu có. Nhưng mà mình bây giờ đi trong cái lúc mà nó trắng tay rồi đi hai bàn tay, tôi chỉ hy sinh có một cái tài sản chút xíu, cái chiếc ghe đó thôi. Nếu mà thì thật ra lúc đó mà nếu bị bắt là cả như thằng này tôi có nước tự giận chết, chứ đâu có quyết định mà bị đánh cái cũng chết, dạ con cũng sống đâu có nổi. Thưa ông thì ông nghĩ lại đó thì ông nghĩ về cuộc chiến tranh Việt Nam, ông nghĩ rằng người cộng sản họ đến họ đánh miền Nam người kia, họ đem thanh bình độc lập no ấm cho người dân đó. Thì ông nghĩ gì về cái cuộc chiến tranh đó, cái điều đó có đúng không? Không, tôi thấy hoàn toàn là sai lầm. Cho nên cái người mà sai làm nhất là dân trí thức, tức là hồi xưa mà đã nghe là theo cộng sản mà đi tập kết ra Bắc á, là cũng là một cái tới giờ này sau này họ về đó. Tôi có một người cậu thì ông kể là rất là sai lầm, là tới đến khi ông sau này ông về rồi ông có được cái gì đâu đó. Mà ngay cái lúc đó mà ông là người trí thức chứ không phải là nói cái dân mình dân bình thường nữa đó. Khi á ở trong miền Nam đó, thì con ổng và rể ổng thí dụ là một người là trung tá hải quân, một người là phi đội trưởng, cuối cùng là đi học cải tạo. Mà ổng á thì dẫn một người con ra Bắc đi làm phó tiến sĩ ở bên Liên Xô về, mà cuối cùng á là cái người con của ổng sau này đó, ổng ra ổng can thiệp cũng không được nữa. Mà cuối cùng đến người con ổng ra tù á thì mới đi hình như đi theo người qua tàu gì đó, rồi bị đi diệt viên á, tức là làm qua tiêu sao mà hình như đi cũng bị mất tích. Cho nên bây giờ ổng ân hận dữ lắm, một cái sai lầm, tức là ổng đi hy sinh cả cuộc đời của ổng, mà đến khi bây giờ người rể ổng vẫn còn đây nữa. Thưa ông, có trở về Việt Nam chưa từ hồi ông đi nữa? Trả ra nhiều lần đó mà, nhưng mà tại vì tôi cũng là người dân công dân bình thường, thành thử ra tôi ra nói với cộng sản tôi cũng không có sợ vì tôi cũng không có là hoạt động chính trị, tôi cũng không có. Sự thật ra tôi tiếng là gì trong quân đội là nằm theo phe thôi, chứ còn sự thật ra tôi cũng không phải là nhà chính trị thường túy nữa đó. Tôi là người nông dân thôi, người công dân mà, nhưng mà công dân của quốc gia chứ không phải là công dân của cộng sản. Bởi tôi chỗ nào có cộng sản là tôi hồi đó tôi không ở, tôi thật ra nó là vậy. Thưa ông thấy Trà Vinh bây giờ ra sao khi ông trở về? Trà Vinh bây giờ nó rút ra một cái tỉnh nó chậm phát triển lắm, tại vì cô biết có một thời kỳ nó vừa tiếp thu vô đó thì nó sát nhập hai tỉnh lại, Vĩnh Long và Trà Vinh, thì nó sát nhập ra cái tỉnh Cửu Long. Thành ra cái nguồn lợi kinh tế và những cái gì mà của tài nguyên của ấy nó đem về cái kiến thiết của Vĩnh Long hết, từ tới chừng mà bắt đầu nó trả tách ra tỉnh của Trà Vinh lại với đó thì cũng ruộng rẫy thôn quê, tức là bây giờ ở Trà Vinh nó không chậm phát triển lắm, so lại nó nghèo hơn mấy tỉnh khác. Thưa ông, câu hỏi cuối là ông có một người con là Thúy Võ, bây giờ lập gia đình là Thúy Võ Đặng, thì cháu có bằng tiến sĩ về sử học, bây giờ dạy ở một trường đại học lớn ở California. Là ông nghĩ gì về cái chuyện đó, ông có hãnh diện không?
Không thì gia đình vợ chồng tôi cũng rất là hãnh diện, nhưng mà có cái đó là sự thật tôi cũng rất là tủi lòng, là vì mình là một người sống ra rất là nghèo khổ, là mình không thiếu về tình trạng trí thức để mà nó đúng ra có các con tôi nó đúng ra thành bại học hành. Sự thật ra với cô đây mà tôi cũng thật tình ra mà nói là người nông dân rất là thật, là ăn thật nói thật, chứ không có là tôi không có cách nào để mà thay vì người ta cũng chỉ dạy hướng dẫn con từ cái lúc lớp còn nhỏ, còn cái này ngược lại nó còn là làm thông dịch trở lại nữa. Thí dụ vậy là mình không thiếu cái trình độ về học vấn đó mà. Thì sức thân ra tại vì hồi xưa là sống trong cái thời kỳ mà từ cái căn lớp này tới kia sống ở thôn quê mà vùng hẻo lánh nữa, là còn nếu mà may mắn là sống được cái vùng quốc gia, chứ nếu mà đằng này tôi mà sống ở vùng cộng sản đó, giờ này con cái cũng chưa biết ra sao nữa đó. Thành ra rất là hãnh diện cho con bây giờ nếu mà nó học cái hồi đó nó học cái môn gì đằng này thì mình cũng không hiểu, mà chính vợ chồng tôi không có học được nữa, làm sao mà hiểu được. Tức là nhiều khi cái từ ngữ của cháu nó học, thành ra nó thật với cô là biết mà mình ngày nó ra trường, ngày nó ví dụ như tụi nó thành đạt, nó học hành vậy thôi, chứ còn cái ngược lại vợ chồng bây giờ với hơn nửa tuổi càng ngày bây giờ tôi cũng càng lớn rồi. Vậy còn điều gì ông muốn nói nữa không? Bây giờ ngày hôm nay thì cũng thành thật cảm ơn cô, và tôi cũng nói bằng cách nhiệt tình và những cái sự thành thật của gia đình của tôi nó là vậy. Tại vì cái ngày mà lúc tôi vượt biên đó, cái sự thật quyết định này là đi đó là một là được, hai là không thôi, chứ không có chỉ đi có một lần, một là dứt khoát đi thôi chứ không có. Thì lúc đó Thúy là qua tới Mỹ này nó mới 4 tuổi à. Dạ là giờ đi còn ở bên rải rác ở bên trại bên đảo này kia, nó hết năm 13 tháng chứ năm nữa. Thành ra có lúc mà nó rời khỏi Việt Nam thì nó mới 3 tuổi. Dạ. Vâng, cảm ơn bác rất nhiều. Bác cũng có nhiệt tình đến đây, bởi vì thực sự Thúy và các con cháu sau này cũng rất muốn biết vì sao bác lại quyết định ra đi và ra đi như thế nào, cũng như là cái tâm trạng của bác khi sang đây, cũng như là cái gì bác phải trải qua để cho các con cháu được có một cái nền học vấn và thăng tiến với mọi người. Thì cháu cũng thay mặt hội cảm ơn bác rất nhiều. Dạ. Thì sự thật ra nó ngoài cái mục đích gì là nó đúng ra tôi cái kiểu mà nó cái mối thù triền miên thì nó không có, nhưng mà có cái sự thật ra ở chỗ nào hồi xưa có cộng sản là không có tôi. Nó đúng ra là tới lúc hồi tôi còn làm dân cũng vậy. Khi năm 60 đó là cộng sản vừa nổi lên là tôi đã đi rồi. Tôi bỏ xứ đi ra cái vùng nào mà an ninh, cái vùng nào là hồi đó là ở Bình Tuy, Bà Rịa, Long Khánh, nó là ra Đà Lạt, Lâm Đồng này kia nọ là đều tôi có ở ngoài vùng ngoài đó hết. Là ngoài đó nó xa xôi rừng núi, nhưng mà có cái ngoài đó nó không có cái kiểu mà giống như trong này. Dạ. Dạ. Cảm ơn bác nhiều. Cảm ơn cô. Dạ.